nè, mưa nước lạnh ướt rồi nè, hết giống la lối sùm nữa rồi. Còn hai con kia thì trốn mất tiêu rồi. 20 khủng khiếp luôn, nước ngập trong hồ, ngoài hồ, nước bằng nhau luôn. Không biết cá nó có đi ra ngoài hay không nữa đây. Oh, look at that. Mưa một trận, cỏ xanh mướt, cây xung quanh cũng xanh mướt. Bèo và lục bình cũng xanh luôn. Ngập thảm cỏ luôn, như là lũ lụt Đồng Tháp. Dòm để thâu, nhìn coi lục ở Đồng Tháp nó hồng gần có bằng ở Austin, Texas hay không nha. Mưa 5 tiếng đồng hồ, báo động nước lục khắp nơi ở vùng San Antonio với Austin, Texas, mà còn mưa thêm 4 tiếng nữa. Đúng là nhột mưa, mưa rơi tí tét, mưa rơi róc rách. Sao? Còn hát hót gì nữa không? Lạnh teo rồi phải không? Không biết mấy cá khôi nó có leo ra ngoài chơi không? Ngập này cá bảy màu là có thể ra đó. Ồ, cũng không có đường ra được. Mấy cá khôi nó đi lên kiếm ăn. Bồ. Mưa bồ tỉnh nhỏ. Anh thấy bông móng tay nó đi ra đồng vòng được dữ dội lắm đó. Trong mấy cái chậu á, đổ phân ra lên chỗ này cây, chỗ kia cây, chỗ nọ cây. Rất là sạch sẽ, rất là đẹp.